Có những lúc người ta bước qua cả một đời học hỏi mà chưa từng bước ra khỏi một chữ biết. Ngỡ là biết nên không còn nghe, biết nên không dừng, biết nên mắt mờ mà chẳng thấy, tai nghe mà chẳng lọt, tâm đầy mà vẫn tưởng rỗng. Cổ thư chỉ lặng lẽ để lại một dấu. Kẻ nguy không lạc đường chỉ là kẻ tin rằng mình đã đến. Trong núi sâu có những đỉnh cao không cần leo, chỉ cần đứng dưới chân mà ngẩng đầu đã đủ che khuất cả bầu trời. Bóng núi không phải vì núi cao mà vì người đứng quá gần cái ta biết của mình. Thời nay lời nói đi nhanh hơn hơi thở. Câu trả lời đến trước cả câu hỏi. Người vừa nghe nửa ý đã vội gật đầu, vừa đọc vài dòng đã khép sách, vừa thấy chút ánh sáng đã cho rằng mặt trời đã mọc. Nhưng ánh sáng nông chỉ đủ soi gương, không đủ soi đường. Có những cuộc đối thoại nghe như giảng mà thực ra là che. Có những lời khuyên tưởng khai mở mà lại dựng thêm một bức vách trong tâm. Người nói không biết mình đang nói từ đâu, người nghe không biết mình đang nghe về cái gì. Lão Tử từng để lại một khoảng lặng rất dài, không phải vì thiếu lời mà vì sợ lời làm đầy cái vốn cần rỗng. Ngỡ mình biết là lúc đạo không còn chỗ trú. Không phải vì thiếu minh triết mà vì minh triết bị nhốt trong chiếc hộp mang tên đã hiểu rồi. Không phải vì không thấy mà vì cái thấy bị che bởi bóng của chính mình. Hãy cẩn trọng, có khi lời ấy không dành cho tai mà đang chạm vào chỗ người nghe không muốn nhìn. Và cũng có khi thứ nguy hiểm nhất chính là cảm giác an tâm khi tưởng rằng mình đã hiểu xong. Trong cổ thư có một chữ rất nhẹ, nhẹ đến mức người đọc thường lướt qua mà không hay. Vô tri, không phải là không biết, mà là không trụ vào cái biết. Lão Tử không xem cái biết là tội, Ngài chỉ xem bám vào cái biết là chướng. Bởi khi tâm đã trụ, tâm chưa rỗng, thì đạo không còn đường vào. Người xưa nhìn tri thức như nước trong bát gốm, nước có ích vì rỗng mà chứa. Nhưng nếu người cầm bát cứ khư khư giữ lấy, không chịu nghiêng thì nước sẽ cũ, mùi sẽ đổi và chính bát cũng trở thành vật chướng tay. Cái nguy của ngỡ mình biết không nằm ở nội dung của điều đã biết mà nằm ở trạng thái tâm khi cho rằng đã đủ. Tâm vừa đủ là tâm đóng. Tâm đóng thì không còn tiếp nhận. Không tiếp nhận thì không còn biến hóa. Không biến hóa thì sinh tử cũng chỉ lặp lại trong một hình cũ. Lão Tử từng dạy rằng người giữ đạo không khoe sáng bởi ánh sáng phô ra thường là ánh đã tách khỏi nguồn. Người biết nhiều mà còn biết mình chưa biết, ấy là trí. Người biết ít mà tin rằng mình đã rõ, ấy là mê. Cổ nhân không sợ sai, chỉ sợ không còn khả năng nghi, vì nghi đúng chỗ là cửa, không nghi nữa là tường. Có những người đọc sách đến bạc tóc, nhưng mỗi trang đọc chỉ để củng cố điều đã tin. Có những người nghe đạo cả đời, nhưng mỗi lời nghe chỉ để chứng minh mình đúng. Tri thức khi ấy không còn là dòng chảy mà trở thành bức tượng. Tượng thì đứng yên mà đạo thì không bao giờ đứng. Trong phép dưỡng tâm của cổ học, người ta không hỏi ngươi biết bao nhiêu, mà hỏi ngươi còn trống được bao nhiêu. Trống không phải để rỗng lời, mà để lời chưa đến đã có chỗ trú. Trống không phải để tắt trí, mà để trí không hóa thành xiềng xích. Bởi cái biết nguy hiểm nhất chính là cái biết khiến con người thôi lắng nghe sự sống đang vận động. Khi ấy mùa vẫn đổi, nhưng tâm đã đứng ngoài vòng chuyển hóa. Người xưa gọi đó là biết mà không còn sống cùng điều đang biết. Cho nên triết lý gốc rễ của đạo không nằm ở chỗ tích lũy thêm minh triết, mà ở chỗ buông nhẹ cái đã nắm, để tâm trở lại trước khi tự chủ. Ở nơi ấy đạo không cần được hiểu, chỉ cần không bị chặn. 1. Cái biết trở thành ngã thì đạo liền lùi bước. Người xưa phân biệt rất rõ ràng. Biết không đồng nghĩa với thấy. Biết là gom chữ, thấy là mở mắt trong tâm. Khi cái biết còn là phương tiện, nó giúp người đi qua sông. Nhưng khi cái biết bị dựng làm bờ, người liền ở lại tưởng mình đã sang. Từ đó cái biết đổi vai, từ cây gậy dẫn đường thành chiếc cọc đóng chặt vào đất. Cổ thư kể rằng có kẻ đọc binh thư đến thuộc từng trận pháp, gặp chiến trường thật lại đứng yên. Bởi trong sách không có gió, không có bụi, không có tiếng kêu của kẻ sắp ngã.
Kẻ ấy không thiếu tri thức, chỉ thiếu khả năng rời khỏi tri thức của mình. Trong lời truyền của Lão Tử, người học đạo càng gom nhiều, người giữ đạo càng bớt nắm. Bớt không phải vì thiếu, mà vì thấy rõ. Thứ bị nắm lâu ngày sẽ cứng, mà cứng thì không còn theo được dòng chảy. Có lần người đời hỏi, làm sao phân biệt kẻ có trí với kẻ chỉ mang danh hiểu biết? Cổ nhân đáp rằng, kẻ có trí khi gặp điều trái ý, tâm liền động. Kẻ chỉ mang hiểu biết khi gặp điều trái ý, lời liền dày. Lời dày là dấu hiệu của tâm trụ là dấu hiệu của ngã đã dựng. Ngã vừa dựng thì mọi điều nghe sau đó chỉ còn là vật liệu để xây thêm bức tường bảo vệ cái đã biết. Cho nên, cái biết nguy hiểm nhất không phải cái biết sai, mà là cái biết không còn cho phép mình bị lay. Khi ấy dù đạo có đi ngang, cũng chỉ như gió lướt qua cửa đã khép. Cổ nhân không gọi đó là ngu, họ gọi đó là tự mãn. Mà tự mãn trong mắt đạo chính là lúc con người đã rời khỏi đường mà không hề hay biết. 2. Ngỡ đã hiểu thì học hóa thành tre, nghe hóa thành tự vệ. Trong cổ học có một điều được truyền rất khẽ, khẽ đến mức người nghe thường bỏ sót. Nghe không phải để thu mà để trống. Thu là gom về phía mình. Trống là để sự việc tự bày lộ hình dạng của nó. Khi con người còn học với tâm chưa trụ, mỗi lời đến như giọt sương đậu trên lá non. Đọng đó rồi tan, không để lại dấu vết chiếm hữu. Nhưng khi đã ngỡ hiểu, mỗi lời đến lại bị cân đo, so sánh, xếp vào đúng chỗ đã chuẩn bị sẵn trong tâm. Học khi ấy không còn là mở mà là chọn lọc để bảo vệ cái đã tin. Cổ nhân từng kể chuyện người giữ kho lúa. Ban đầu kho trống, hạt nào vào cũng được xem xét kỹ, xếp gọn, giữ sạch. Lâu ngày, kho đầy, người giữ kho không còn nhìn hạt lúa, chỉ nhìn xem còn chỗ nào nhét được thêm hay không. Hạt tốt hay xấu không còn quan trọng. Quan trọng là kho đã đầy theo ý mình. Tri thức cũng vậy. Khi tâm đã đầy bởi cái đã biết, mỗi điều mới chỉ còn hai số phận. Hoặc bị đẩy ra, hoặc bị ép cong trong vừa khuôn cũ, không còn điều gì được nghe trọn vẹn như chính nó. Lão Tử từng đáp người hỏi học rằng, người học nhiều mà không bỏ thì học càng lâu, tâm càng nặng, ngã càng lớn. Người giữ đạo không sợ thiếu chữ, chỉ sợ chữ biến thành khiên. Khi tri thức trở thành khiên, mỗi cuộc đối thoại là một trận giữ thành. Người nghe không còn nghe để hiểu, mà nghe để chống lại khả năng mình sai. Chính lúc ấy, học không còn nuôi dưỡng, mà bắt đầu làm cạn sự sống bên trong. Cho nên, cái ngăn tre lớn nhất của con người là lớp hiểu biết đã hóa thành vỏ cứng. Vỏ dày thì an toàn, nhưng cũng là lúc ánh sáng không còn đường thấm vào. 3. Cái biết không còn chuyển hóa, thì người học rời đạo mà tưởng đang gần. Trong cổ truyền, người ta không hỏi, người đã học được bao nhiêu? Mà hỏi, ngươi còn biến được không? Bởi học mà không biến, thì chỉ là giữ hình cũ. Giữ hình cũ lâu ngày, người học bắt đầu nhầm ổn định với đúng, nhầm quen tay với thấu suốt. Cổ nhân kể rằng, có người luyện kiếm suốt 10 năm, động tác ngày càng thuần, đường kiếm ngày càng tròn, ai nhìn cũng khen là bậc thành thạo. Nhưng khi gặp một thế lạ, tay người ấy chậm lại. Không phải vì yếu, mà vì thân đã quen một nhịp duy nhất. Cái quen từng giúp tiến bộ, giờ lại giữ chân. Tri thức cũng thế. Ban đầu nó dẫn người qua những đoạn gập ghềnh. Nhưng khi tri thức không còn được làm mới bằng trải nghiệm sống, nó trở thành khuôn. Khuôn thì cho cảm giác vững, nhưng mọi vật bị đổ vào khuôn đều mất đi hình dạng tự nhiên của nó. Lão Tử từng nói về đạo như dòng chảy. Nó không giữ hình, không giữ hướng, chỉ giữ khả năng ứng biến mà không tự xưng. Người học đạo mà không còn chuyển hóa, chỉ còn đứng bên bờ, đo nước bằng ký ức cũ, rồi tưởng mình đã hiểu dòng sông. Nguy hiểm nhất là lúc ấy, người học không thấy mình dừng lại, bởi bề ngoài vẫn đọc, vẫn nghe, vẫn nói đạo. Nhưng bên trong, mọi tiếp xúc với đời đều được lọc qua một lớp phán đoán sẵn có. Đạo đến thì bị sửa, thực tại đến thì bị giải thích. Cổ nhân gọi đó là đi quanh đạo mà không bước vào. Không phải vì đạo xa, mà vì người học đã mang theo quá nhiều hình dạng cũ, không còn chỗ cho điều đang sinh khởi. Cho nên cái biết chỉ còn sống khi nó còn khả năng tự tan. Cái học chỉ còn gần đạo,
khi người học dám để mình không kịp hiểu ngay. Có một khoảnh khắc rất lạ trong hành trình học hỏi của con người. Không ồn ào, không sụp đổ, chỉ là một điểm dừng rất khẽ, nhưng từ đó đường rẽ sang hai phía hoàn toàn khác nhau. Khoảnh khắc ấy đến khi người học bỗng nhận ra mình không còn bị lay bởi điều gì nữa. Lời nói đi qua tai mà không chạm. Cảnh đời đổi thay mà tâm vẫn đứng yên. Niềm vui không làm mừng, nỗi buồn không làm đau. Bề ngoài tưởng như an ổn, nhưng bên trong một mạch sống đã lặng lẽ ngừng chảy. Người đời thường gọi đó là chín. Cổ nhân thì lặng lẽ quay đi bởi họ biết đó không phải chín mà là đông cứng. Có những đêm rất sâu, người ngồi một mình giữa tĩnh lặng. Ngoài kia, trăng vẫn lên đúng hẹn, gió vẫn đi qua hiên nhà như bao năm trước. Nhưng trong lòng không còn câu hỏi nào khởi lên nữa. Không phải vì đã thấy hết mà vì không còn cho phép mình nghi ngờ. Chính lúc ấy cái biết âm thầm chiếm lấy ngai. Nó không xưng danh, không phô trương, chỉ lặng lẽ quyết định điều gì đáng nghe, điều gì không cần nghe nữa. Lão Tử từng nhìn rất rõ khoảnh khắc này. Ngài không gọi tên nó, chỉ để lại một khoảng trống dài trong lời dạy, như thể muốn hỏi người sau: người còn nghe được gì khi chính mình đã trở thành câu trả lời? Đây là điểm cao nhất của nguy hiểm. Không phải lúc người ta sai lầm, mà là lúc người ta không còn khả năng thấy mình sai. Khi ấy mọi đối thoại đều biến thành độc thoại. Mọi lời góp ý đều bị hiểu thành chưa đủ tầm. Mọi khác biệt đều bị xếp vào vô minh. Người học tưởng mình đứng vững nhưng thực ra đã tách khỏi dòng sống. Cổ nhân gọi trạng thái ấy là tâm không còn ướt. Mưa có rơi nhưng đất đã chai, hạt giống có đến nhưng không còn chỗ nảy mầm. Và bi kịch lớn nhất không phải là đánh mất đạo, mà là đánh mất cảm giác mình đang đánh mất. Khi đó con người vẫn sống, vẫn nói đạo, vẫn truyền dạy, nhưng mỗi lời thốt ra chỉ là tiếng vọng của tâm, không còn mang hơi thở của đạo. Cao trào của đạo không nằm ở chỗ thấy nhiều đến đâu, mà ở khoảnh khắc người học chợt run lên khi nhận ra có lẽ chính cái an tâm này đang là lớp màn cuối cùng che mất điều còn sống. Chỉ cần khoảnh khắc ấy xuất hiện, dù rất ngắn, đạo đã kịp chạm vào tim. Cuối cùng, mọi con đường đều dẫn về một chỗ rất lặng, không bảng chỉ, không lời nhắc, chỉ là khoảnh khắc người ta dừng lại và nghe xem trong mình còn động hay đã lặng. Có những ngày, bước chân vẫn đi, công việc vẫn làm, lời vẫn nói trôi chảy như mọi khi. Nhưng nếu lắng sâu hơn một nhịp, sẽ nhận ra mình đang đi bằng thói quen, đang nói bằng ký ức, đang sống bằng những điều đã từng đúng. Người xưa không trách điều ấy, bởi ai cũng cần những mùa an ổn. Chỉ có điều nếu an ổn kéo dài quá lâu, nó sẽ hóa thành lớp vỏ. Vỏ giữ ấm nhưng cũng làm người ta quên mất cảm giác của gió chạm vào da. Cho nên, kết cục của Minh Triết không phải là thêm một câu trả lời mà là dám ở lại với câu hỏi. Không hỏi để giải, chỉ hỏi để soi. Soi xem, lời mình nói hôm nay còn làm ai dịu lại không, hay chỉ khiến người khác im lặng vì không muốn tranh. Soi xem, sự hiểu biết của mình có giúp mình mềm hơn trước đời, hay chỉ giúp đứng vững hơn trong ý riêng. Nếu một lúc nào đó người đọc khép lại những dòng này mà không muốn nói thêm gì nữa, không phải vì đã hiểu, mà vì cần yên một chút để nghe lại mình, thì nơi ấy đã đủ. Không cần giữ, không cần nhớ, chỉ cần khi gặp một lời khác với điều mình tin, đừng vội gật cũng đừng vội bác. Hãy để một nhịp trống ở giữa. Nếu thấy nhịp ấy còn thở, hãy ở lại với nó lâu hơn. Và nếu một ngày ai đó hỏi vì sao vẫn còn nghe, có thể chỉ cần mỉm cười mà nói, vì chưa dám chắc mình đã hiểu xong. Khi một câu chuyện khép lại, đó không phải là dấu chấm hết, mà là cánh cửa lặng lẽ mở ra, dẫn lối ta bước vào một tầng sâu khác của hiện hữu. Cảm ơn bạn đã lặng thầm đồng hành cùng ngẫm đến cùng. Bởi đôi khi, chỉ cần một phút tĩnh lặng thật sự cũng đủ để rung chuyển và thay đổi, không chỉ một đời người. Ngẫm đến cùng, nơi mỗi con chữ không chỉ để nghe, mà để cảm nhận bằng trái tim, chiêm nghiệm bằng trí tuệ và tỉnh thức trong thinh lặng.